Xin chào mọi người, mình tên là Amagakure và hôm nay mình muốn kể một chút về một quyết định quan trọng của đời mình, chuyện đi du học. Có lẽ thì các bạn cũng đoán ra rồi, nhưng cứ để mình nói rõ. Mình đang chuẩn bị để đi du học Nhật Bản. Nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng thật ra để đi đến quyết định này, mình đã mất một khoảng thời gian khá là dài để suy nghĩ, để đấu tranh với chính mình và cũng là để chuẩn bị nhiều thứ từ tinh thần, ngôn ngữ đến cả tài chính. Có lẽ nhiều bạn đang thắc mắc, tại sao là Nhật? Tại sao không phải là Hàn Quốc? Nơi mình cũng gần gũi với văn hóa, hay là Mỹ, châu Âu, nơi có vô số những cơ hội lớn. Thì thật ra mình cũng từng nghĩ tới hết. Thậm chí đã có lúc mình phân vân rất nhiều, lật qua lật lại trong đầu như kiểu một bảng so sánh điểm cộng, điểm trừ. Nhưng đến rồi cuối cùng, Nhật vẫn là cái tên mà mình không thể bỏ qua được. Nói thế nào nhỉ? Mình cảm giác như mình có một cái duyên đặc biệt với Nhật Bản ấy. Có những lần tình cờ mình bước vào nhà sách, tay lại vớ đúng một quyển sách tiếng Nhật. Mình say mê văn hóa của Nhật Bản, những quyển Doraemon hay là Xin cậu béo trì. Có những lần mình mở YouTube, video gợi ý lên thì toàn là về văn hóa Nhật. Mình ngay lập tức bị cuốn hút bởi nó. Và cả những lần mình thấy bản thân bị thu hút bởi một vài thói quen rất nhỏ người Nhật, như việc họ luôn cúi chào khi gặp nhau, hay là việc họ biết trân trọng từng bữa ăn một câu nói ngắn gọn. Những thứ tưởng chừng như nhỏ bé đó lại dần dần gieo vào đầu mình một suy nghĩ. Nhật Bản khá là thú vị, có lẽ một ngày nào đó mình sẽ đến Nhật. Và thế là cái ngày đó đang đến gần. Nhiều người hỏi mình rằng có phải mình mê anime, manga, J-pop nên mới đến Nhật không? Thật ra điều đó cũng đúng một phần. Mình cũng rất thích nhạc J-pop, cũng rất thích anime và manga, nhưng mà không phải đam mê cuồng nhiệt đến cái mức sẽ quyết định đến đó chỉ vì nó. Điều mình thích hơn là sự hòa trộn của Nhật Bản, là vừa hiện đại đến chóng mặt nhưng mà cũng vừa truyền thống một cách tận cùng. Bạn có thể bước ra một ga tàu điện siêu hiện đại ở Osaka, nhưng mà chỉ cần vài giờ sau thì bạn đã ngồi giữa những con phố yên bình ở Kyoto rồi. Cái sự đối lập và mang hòa hợp đấy thì với mình rất là cuốn hút. Mình rất muốn được tự mình cảm nhận thay vì chỉ nhìn qua màn hình. Rồi đến chuyện tài chính, điều mà chắc chắn ai đi du học cũng lo. Có người chuẩn bị cả tỷ đồng, có người lo được học bổng toàn phần. Còn mình thì mình nghĩ là có sự hòa trộn của từng thứ. Từ khi mình cũng không biết là mình có đi được hay không, thì mình cũng chưa có ý định sẽ đi bây giờ, nhưng mà bây giờ mọi thứ diễn ra khá nhanh và mình nghĩ là mình phải đưa ra một lựa chọn. Nhưng mà bản thân mình luôn tự suy nghĩ rằng thì chỉ đơn giản là mỗi lần mình có thể làm được những gì đó nhỏ nhặt nhất cho tương lai của chính mình, và tới lúc bây giờ có cơ hội thì mình cũng đã chuẩn bị khá thứ rồi. Không nhiều nhưng mà điều đó đủ để khiến mình yên tâm rằng mình có thể bắt đầu. Mình không muốn nói cụ thể về những con số hay là những gì mình đã chuẩn bị ra, vì mình nghĩ rằng điều đó không quan trọng bằng cách mình sống và học tập trong suốt quá trình mình sẽ đi du học. Tiền cũng là điều kiện, nhưng bản thân bạn cũng chính là một điều kiện. Những trải nghiệm sẽ là mục tiêu mà bạn sẽ hướng tới. Và mình không muốn hành trình này bị ràng buộc quá nhiều bởi những con số. Mình sẽ cố gắng trải nghiệm nhiều thứ và tích lũy cho bản thân. Tích lũy cho bản thân cũng mình nghĩ cũng là một dạng trải nghiệm.
Về chuyện ngôn ngữ thì thú Nhật thì cá nhân mình cảm thấy mình vẫn chưa thực sự quá giỏi. Nhưng mà chắc chắn thì những câu cơ bản, đơn giản như cảm ơn, xin lỗi hay chào hỏi thì chắc chắn mình sẽ nói được. Với mình thì học ngôn ngữ giống như việc leo núi vậy. Không ai có thể leo hết được một ngọn núi cao trong một ngày. Nhưng chỉ cần từng bước, bạn có thể dần dần tiến lên, cao hơn. Mỗi cấu trúc mình học, mỗi từ mới mình hiểu, giống như thêm một viên đá trên con đường mình đi vậy. Cứ xây dần để lên cao. Và mỗi khi mình có thể hiểu được một câu nói của đời thường của người Nhật, mình nghĩ mình sẽ cảm thấy hạnh phúc. Chút hạnh phúc nho nhỏ. Như thể là mình vừa ghép thêm một mảnh vào bức tranh lớn mà mình muốn hoàn thành. Những viên sỏi trên đường ta đi kết dính bằng xi măng, làm nó rắn chắc, tiếp tục đi lên. Có người hỏi mình thì ngành định học là gì, thì hiện tại thì mình cũng đã vừa tốt nghiệp đại học. Ngành gì thì mình xin giữ lại một chút, mình sẽ không nói ra. Nhưng mình có thể bật mí rằng thì đó là một ngành mà mình nghĩ sẽ giúp mình vừa học và quan sát, có thể hiểu thêm về con người và xã hội. Mình nghĩ nó sẽ mang lại trải nghiệm rất là tốt cho mình. Mình nghĩ rằng kể cả trong đại học, sách vở chỉ là một phần còn lại thì nằm ở cách mình trải nghiệm đời sống hàng ngày. Nghe thì hơi mơ hồ, nhưng có thể sau này khi mình đã ở Nhật thì mình sẽ nói rõ hơn. Tất nhiên mình cũng lo lắng về chuyện sẽ sốc văn hóa, nhưng mà làm sao mà không lo được, đúng không? Một đất nước mới này, một nhịp sống khác hoàn toàn, sẽ có rất nhiều thứ ập tới với mình, nhưng mình cảm thấy khá là háo hức vì điều đó. Mình thật sự muốn thử cảm giác được chen chúc trên tàu điện vào giờ cao điểm, và nhìn cái cách người Nhật luôn xếp hàng bất cứ lúc nào, ở bất cứ cửa tiệm nào, thì mình cũng muốn thử cảnh xếp hàng dài chỉ để mua một cái bánh nổi tiếng chẳng hạn, hay là ăn một bát ramen của một quán nổi tiếng nào đó. Và mình cũng muốn biết cảm giác nhớ nhà sẽ như nào, bởi vì khi xa mình mới cảm nhận rõ ràng hơn được những giá trị của những điều quen thuộc khi ở nhà, như là bữa cơm gia đình hay chỉ đơn giản là những tiếng còi xe nhỏ. Mình nghĩ sang bên đấy mình sẽ nhớ khá nhiều điều này đấy. Về chuyện chỗ ở thì mình sẽ ở ký túc xá. Nhưng mà cũng có rất nhiều lựa chọn khác, như là share house ở cùng với bạn một người khác. Mà ký túc xá của mình cũng sẽ ở cùng với người khác thôi, cùng các bạn khác. Cũng có thể là thuê riêng mà mình ở. Mình nghĩ mỗi lựa chọn đều có những cái thú vị riêng của nó. Ký túc xá thì đông vui, nhiều bạn bè. Share house thì có thể thuận tiện hơn cho mình một số thời điểm. Còn thuê riêng thì mình sẽ được tự do, thoải mái về thời gian nhất có thể. Mình nghĩ biết đâu trong thời gian sắp tới mình có thể trải qua được tất cả các kiểu. Điều này thì để xem mình có thể phù hợp với cái nào nhất. Mình nghĩ đó sẽ là dần dần lựa chọn của sau này. Một câu hỏi khác thì các bạn bè mình cũng hỏi là bạn sẽ ở lại Nhật hay là về Việt Nam? Thành thật mà nói thì mình chưa sang, mình cũng sẽ không có một câu trả lời nào chắc chắn cả. Mà suy nghĩ hiện tại của mình thì Nhật sẽ không phải là một nơi mình có thể ở lâu được, nhưng mà mình sẽ
có thể tích lũy được nhiều giá trị của bản thân mình ở đó, để có thể hiểu bản thân mình hơn. Có thể thì vài năm để trải nghiệm, cũng có thể là quay về ngay sau khi hoàn thành học. Nhưng mà mình chắc chắn nó không coi du học là một chuyến đi một chiều, chỉ đến và sẽ không về. Mà nó sẽ giống như một vòng tròn. Mình đi xa, để rồi nhìn lại, hiểu rõ bản thân mình hơn thật sự muốn gì, xong rồi sẽ phát triển bản thân mình hơn. Có bạn hỏi rằng đi du học có thật sự cần thiết không? Cái này thì mình nghĩ là điều này thì với mọi người nghĩ là có thể là không. Mình nghĩ, với mình thì nghĩ nó cũng không phải là cần thiết và bắt buộc. Có khá nhiều con đường khác nhau để trưởng thành, để thành công. Nhưng với mình, trải qua những khoảng thời gian khó khăn sau khi tốt nghiệp, thì mình cảm thấy nó khá là cần thiết. Mình cũng đã có tấm bằng rồi, nên tất nhiên là việc du học của mình không nằm ở mục đích là vì tấm bằng. Chắc chắn là có bằng thì vẫn sẽ tốt hơn, và mình cũng sẽ phấn đấu vì tấm bằng. Cái chính là mình vẫn muốn va chạm, muốn bước ra khỏi những ngày tháng khó khăn. Mình nghĩ là vùng an toàn này cũng đã khá khó khăn cho mình thôi. Mình muốn thấy một thế giới khác, để rồi quay lại nhìn rõ hơn chính mình. Lúc đó mình có thể làm được gì, và khi đi ra đấy rồi thì mình có thể làm được gì. Trở về lại rồi mình sẽ làm được những gì. Ai cũng có một cách riêng để lớn lên. Các bạn cũng sẽ có câu trả lời riêng của mình. Mình có điều kiện thì mình cũng sẽ chọn cách này chăng? Mình sẽ chọn cách này. Tại vì mình may mắn có được những điều kiện cần thiết. Đôi khi mình nghĩ rằng nếu không đi lần này thì có lẽ sẽ chẳng có một cơ hội nào nữa. Và cái cảm giác tiếc nuối ấy thì nó đáng sợ hơn cả những khó khăn. Riêng việc khó khăn hiện tại đã muốn mình có thể thay đổi điều gì đấy hiện tại rồi. Mình đã khó có thể thay đổi những gì hiện tại của mình. Và nếu mà không thể thay đổi được thì không có thay đổi lúc này thì có thể sẽ không còn thời gian nào để thay đổi được nữa. Nên là mình đi đơn giản như vậy thôi. Có thể thì sau này mình sẽ kể cho các bạn nghe nhiều hơn về hành trình học tiếng Nhật của mình này, về những chuỗi ngày khám phá những điều giản dị hay là những văn hóa truyền thống của Nhật chẳng hạn, hay là những điều mình tâm sự cơ bản đơn giản về cuộc sống của mình ở Nhật. Rất có thể như vậy. Hay là những cảnh mình đi bộ giữa phố đêm chăng? Mình cũng chưa bao giờ được đi bộ giữa phố đêm quá nhiều cả. Tại mình cảm giác như là mình đang ở trong vùng an toàn quá nhiều và khó có thể bứt phá được khi mà mình nghĩ mình sẽ cần phải thay đổi dần. Hôm nay thì mình chỉ muốn chia sẻ rằng với mình thì du học giống như một cánh cửa. Mình không biết chắc là bên kia có gì, nhưng mà mình nghĩ rằng mình muốn vượt qua nó, vì mình tin rằng là dù ánh sáng hay là thử thách hay những vất vả khó khăn thì mình cũng sẽ học được những điều gì đó từ đó. Vậy đó, cảm ơn các bạn đã ngồi cùng mình gần 15-16 phút, có thể 16 phút qua. Có thể thì mình cũng
chưa trả lời hết mọi câu hỏi thắc mắc được. Nhưng mà đôi khi thì cái hay thì nằm ở sự úp mở. Chăng văn hóa Nhật cũng rất thích úp mở. Có thể sự úp mở để khiến mọi người có thể có những cách suy nghĩ khác nhau riêng mình, để mọi người sau khi nghe thì mọi người có thể tự tìm cho mình một câu trả lời. Mình hy vọng thì nếu các bạn cũng đang đứng trước một quyết định lớn nào đó cho tương lai thì mình nghĩ rằng cũng không phải chờ đến cái lúc mà bạn cảm thấy sẵn sàng 100%. Bởi vì thật sự sẽ chả có gì là chắc chắn cả. Chỉ trừ phép toán 1+1 sẽ bằng 2. Những điều bạn làm thì chắc chắn là những điều bạn đã làm. Bạn làm nó thì chắc chắn là bạn đã làm nó. Cứ bắt đầu thôi. Hòa mình vào trong cuộc hành trình, bạn sẽ tự tìm ra cách. Hẹn gặp lại các bạn các tập sau. Đây là Amagake. Khi mình đã tiến thêm một bước gần tới Nhật Bản. Bye bye.